Mời quý vị chúng ta cùng đến với ca khúc Tây Vương Nữ Quốc. Vâng, nó cũng là ca khúc cuối cùng trong buổi giao lưu âm nhạc trong buổi sáng để mừng hạnh phúc chúc tương lai cho đôi bạn trẻ. Vâng, và thưa quý vị, sau đó chúng ta xin được mời quý vị chúng ta cùng trở về với những bàn tiệc rượu tân hôn để mừng hạnh phúc chúc tương lai cho đôi bạn trẻ Quỳnh Phương và Mạnh Hùng. Và thưa quý vị, sau khi buổi tiệc rượu tân hôn kết thúc, xin mời chúng ta lại trở về với những bàn tiệc trà tiệc nước để cùng lại một chương trình giao lưu âm nhạc để mừng hạnh phúc chúc tương lai cho đôi bạn trẻ sẽ lại tiếp tục diễn ra. Một lần nữa xin được kính mời và trân trọng kính mời. Alo. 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 Xin chào tất cả quý vị quan viên hay họ nha. Tôi xin rất vui với hai cháu một bài hát, đó là bài Tây Vương Nữ Quốc. Alo. Alo. Người yêu ơi, em có thấu trong lòng anh, dù năm tháng xa cách làm ta mất nhau, dù tương lai không ta dù khó khăn vượt qua, anh vẫn chờ, anh xin yêu mãi mình. Và không tin sóng gió lại trở về, ngày nào đó em sẽ hiểu anh ta, với em tin mỗi bên và chỉ gần bên nhau ta sẽ chung nhiều trọn đời. Người yêu hát anh ấy cùng em anh đó, về bên nhau chung sống trọn giấc mơ suốt đời, anh chỉ yêu mãi mình. Baby.
trọn đời. Người yêu họ em ơi cùng anh sang đường về bên nhau chung thương trọn giấc mơ suốt đời. Anh chỉ yêu mãi mình. Vâng, xin hân hoan chào đón toàn thể các quý cô ông, quý cô bà, cô dì, chú bác cùng toàn thể quý vị tân quý khách bè bạn nam thanh nữ tú đã đến chung vui trong buổi tiệc cưới trưa ngày hôm nay của cô dâu Quỳnh Phương Sánh Duyên cùng chú rể Mạnh Hùng. Vâng, đầu tiên xin phép được đỡ lời gia đình họ nhà gái ông bà Thành Ngọc trân trọng được gửi tới toàn thể các cụ cô các bà, cô dì chú bác nội ngoại gần xa cùng toàn thể các quý vị tân quý khách bè bạn nam thanh nữ tú một lời kính chúc sức khỏe, một lời chào trân trọng cũng như một sự đón tiếp nồng nhiệt nhất. Vâng, thưa quý vị, đúng là khi con chim én trao cánh nghiêng mình trên bầu trời xanh thẳm của Tổ quốc, hoa đào đỏ thắm, hoa mơ hoa mận nở trắng rừng, thì đất nước vào xuân, mầm hạnh phúc hoa nữ đôi lại đua nhau khoe sắc thắm, và những đôi yên ương lại vội vã tìm đường về tổ ấm đang xây, với bao khát vọng tràn đầy về một niềm vui hạnh phúc. Và đôi bạn trẻ Quỳnh Phương và Mạnh Hùng cũng vậy, họ đang hòa mình trong niềm vui chung của hạnh phúc nữ đôi. Quả là trăm năm chỉ có một ngày, yêu nhau giữ trọn lời thề thủy chung, chúc mai sum họp một nhà, chung cha chung mẹ chung bà chung ông. Và ngày hôm nay, ngày mùng 5 tháng 4 năm 2021, cũng là ngày 24 tháng 2 năm Tân Sửu. Vâng, được sự nhất trí của hai bên gia đình nhà trai nhà gái, được sự cho phép của cơ quan chính quyền địa phương, và đặc biệt là tình yêu chân thành của đôi bạn trẻ Quỳnh Phương và Mạnh Hùng, gia đình họ nhà gái chúng tôi, ông bà Thành Ngọc đã chính thức cử hành hôn lễ cho đôi bạn trẻ Quỳnh Phương và Mạnh Hùng chính thức nên duyên chồng vợ. Vâng, và trước sự chứng kiến của toàn thể các cụ ông, các cụ bà, cô dì chú bác nội ngoại gần xa cùng toàn thể quý vị tân quý khách bè bạn nam thanh nữ tú, chúng ta đã bớt chút thời gian nâng gót vì nghĩa, bước đi vì tình để trở về với trung tâm phòng cưới của gia đình họ nhà gái chúng tôi tại nhà văn hóa thôn Việt Thành, xã Việt Lâm, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, cùng xơi nước, xơi thuốc, xơi trầu và cũng là dự bữa cơm thân mật trong ngày hạnh phúc trăm năm của đôi bạn trẻ Quỳnh Phương và Mạnh Hùng. Vâng, thưa quý vị, sự hiện diện của toàn thể quý vị đó là niềm vinh dự và niềm hạnh phúc vô cùng to lớn của đại gia đình họ nhà gái chúng tôi. Một lần nữa, gia đình xin được trân trọng gửi tới toàn thể quý vị một lời cảm ơn chân thành nhất và xin được kính chúc toàn thể hội hôn, toàn quan viên hai họ chúng ta có một buổi đại tiệc tân hôn ngon miệng, đầm ấm, hạnh phúc và tràn ngập niềm yêu thương. Vâng, thưa quý vị, và đồng hành với ngày hạnh phúc trăm năm của đôi bạn trẻ Quỳnh Phương và Mạnh Hùng hôm nay, phải thật là hạnh phúc có sự hiện diện của trung tâm tổ chức sự kiện tiệc cưới nghĩa duyên đến từ km 29 chợ Vạt Việt Mân. Xin được kính chúc toàn thể quý vị một năm Tân Sửu nhà nhà an vui, người người hạnh phúc đa thọ, đa phú quý, đắc tài, đắc lộc, đắc vinh quy. Chúc cho hai nhà thông gia thêm bền chặt, chúc cho tình yêu của đôi bạn trẻ Quỳnh Phương và Mạnh Hùng yêu nhau mãi mãi, gắn bó trọn đời trăm năm hạnh phúc. Một lần nữa xin được đa tạ và cảm ơn toàn thể quý vị hội hôn rất nhiều.